Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Tiệp Đoàn DIY handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn cách gấp trái tim từ tiền giấy. Nếu bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng gấp tờ tiền này thành hình trái tim với mình nhé. Xin mời.
mình đã gấp xong một trái tim từ đồng tiền 1.000 Việt Nam đồng. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt các bạn.